Phở Cồ là một tên gọi dùng để chỉ những quán phở có tên của dòng họ Cồ, bắt nguồn từ làng Vân Cù, Đồng Sơn, Nam Trực, Nam Định, một vùng đất nổi tiếng với nghề nấu phở. Các quán này thường có đặc điểm chung là chú trọng vào sự an toàn, sạch sẽ và giữ gìn hương vị phở truyền thống như phở bò mềm ngọt, nước dùng đậm đà từ xương hầm. Những người con của làng Vân Cù đã mang món phở nổi tiếng này đi khắp mọi nơi, bao gồm cả Hà Nội, và đã tạo nên thương hiệu phở Cồ nổi tiếng ngày nay. Hôm nay mời các bạn hãy cùng mình đi ăn phở Cồ nổi tiếng ở số 4 Thụy Khuê, Tây Hồ nha. Xin mời tất cả các bạn. Hầu hết các quán đều giữ vững hương vị phở truyền thống, chú trọng vào nước dùng ngọt thanh từ xương hầm và thịt bò mềm ngon. Bên cạnh phở bò còn có thêm các món ăn khác như cơm rang, phở xào, phở trộn, phục vụ nhiều sở thích của thực khách. Đây là phở Cồ Cử Gia Truyền số 4 Thụy Khuê, Tây Hồ các bạn nha. Đây các bạn nhìn thấy tên này. Tên là chữ của bát phở Cồ Cử Gia Truyền. Mình gọi phở tái. Và mình có dặn bác chủ quán là trần kỹ cho mình. Rất là nhiều thịt các bạn nha. Rất là nhiều hành. Sợi phở. Mình có gọi thêm cả quẩy. Ăn phở thì không có rau sống kèm theo giống như bún, mà chỉ có các loại gia vị như chanh, tỏi, ớt, tiêu thôi. Mình cho thêm vài lát ớt vào. Được biết, dòng họ Cồ có nguồn gốc từ làng Vân Cù, huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định. Không nhớ rõ chính xác, nhưng những cụ tổ đầu tiên truyền nghề cho món phở Cồ nước tiếng này là cụ Cồ Văn Sơn, cụ Cồ Văn Khai, những năm cuối thế kỷ 19. Và không thể thiếu được đó là tỏi ngâm giấm các bạn nha. Làng đất chật người đông, người dân Nam Định bỏ quê đi tứ xứ làm ăn nhiều nơi. Đi cùng với đó họ mang theo cái nghề. Hết tỏi rồi nên là mình chỉ lấy được vài lát thôi. Thịt bò, nước dùng, dao thớt, nơi họ dừng chân. Đi đến đâu tiếng tăm phở làng Vân Cù sống sót đến đó. Thậm chí còn đậu ngon lành tại nơi đất khách. Món phở gia truyền và thuần Việt này được phát triển mạnh mẽ từ những năm 90. Đây là quẩy giòn các bạn nha. Của thế kỷ 20 trên khắp giải đất hình chữ S của Việt Nam. Được biết đến là món ăn gia truyền của dòng họ Cồ từ cuối thế kỷ 19. Mình mời tất cả các bạn nha. Nhưng do sức hút và cái tên của nó ảnh hưởng khá lớn đến ẩm thực Việt Nam. Mời tất cả các bạn. Nên sự phát triển của chúng giờ đây không chỉ có dòng họ Cồ dựng lên. Đã có rất nhiều người không thuộc dòng họ Cồ tại mảnh đất sản sinh ra món ăn nức tiếng này. Nhưng họ có niềm đam mê với món ăn, dần dần đi làm thuê, tiếp thu và đã học hỏi được bí kíp. Phở ở đây rất là mềm. Sợi phở mềm, dai. Rồi đứng ra mở quán riêng. Chính bởi vậy số lượng quán phở Cồ tại Hà Nội vì vậy mà tăng lên nhanh chóng theo cấp số nhân. Được biết đến là món ăn xa xỉ tại miền quê những năm cuối thế kỷ 20. Mình phô bò nha. Chính bởi vậy phở Cồ chỉ được thịnh hành nhiều ở đất Hà Nội giàu có. Nói về bí quyết và cách làm nên những tô phở Cồ thì mỗi người, mỗi quán lại có cách làm riêng. Không ai học hỏi bí kíp nấu phở của ai. Uống thử nước nhé. Mỗi người khi lên Hà Nội thường có bí quyết riêng do quá trình làm thuê, học hỏi, tích tụ lại nên rất là đậm đà. Nhưng dù có những bí kíp nấu ăn khác nhau ra sao, món phở Cồ cũng có những điểm làm chung giống nhau để tạo nên thương hiệu phở Cồ chính hiệu. Ngon các bạn ạ. Mình sẽ ăn kèm cùng quẩy nha các bạn nha. Cho quẩy vào đây để ăn kèm chấm cùng nước phở nha. Để tạo nên một bát phở Cồ ngon, quán nào cũng cần phải chọn những bánh phở dẻo dai. Còn thịt bò cần phải chọn thịt bò từ những con trưởng thành, bởi loại đó mới chứa nước ngọt của tủy, ngọt cốt, ngọt tinh chứ không phải độ ngọt của mì chính. Muốn có nồi nước dùng trong hoàn hảo thì khi luộc nước đầu phải vớt ra rửa sạch, sau đó mới lấy làm nước dùng. Vì thế không có váng và trong veo. Nước phở càng ngọt, càng trong bao nhiêu thì phở càng ngon bấy nhiêu. Điều cần chú ý nhất là hạn chế cho muối vào nước phở, bởi muối nhiều thì nước phở sẽ bị chát. Nước mắm dùng trong bát phở cũng cần phải chú ý, nên chọn nước mắm ngon để giữ được độ trong của nước phở. Nếu sử dụng nước mắm không ngon hay có màu thì nước phở sẽ bị gắt, bị vẩn đục và kém ngọt. Để tạo nên nước phở ngon, người làm cần hầm nhừ xương trong nhiều giờ rồi mới cho gia vị vào. Đến công đoạn luộc thịt cũng là cả một nghệ thuật. Nếu không đúng công thức thì sẽ không thể thành bát phở Cồ chính hiệu. Điểm lưu ý khi thịt bò chín không được vớt ra ngay mà cần phải để nguyên trong nồi một lúc.
sau đó vớt ra, treo lên cao cho khô nước rồi mới ướp gia vị. Làm được như vậy, thịt bò mới thơm ngon và không bị bở. Phở cổ Nam Định ở Hà Nội, đặc biệt ở nước dùng đậm đà vị gừng, nước mắm hơn phở Hà Nội. Thịt bò thường là tái miết, băm mềm rồi dội nước sôi. Bánh phở dai, mềm và thường có mùi thơm đặc trưng từ cách chế biến gia truyền của dòng họ Cổ. Với các quán phổ biến như Cổ Điệp, Cổ Cử, giữ được nét truyền thống nhưng cũng có những biến tấu phù hợp khẩu vị người Hà Thành. Nước dùng được ninh kỹ từ xương ống, cho nhiều gừng và nước mắm, tạo vị ngọt sâu, đậm đà hơn phở Hà Nội, ít mùi quế hồi. Thay vì thái lát mỏng, thịt bò được băm nhỏ, miết trên thớt rồi phủ lên bát bánh phở. Sau đó chan nước dùng nóng sôi sùng sục lên để thịt tự chín, mềm tan. Bánh phở dai, mềm, không bị nát, được làm thủ công, có độ dai đặc trưng. Hương vị mạnh mẽ, phù hợp với người thích ăn đậm, có thể thêm mùi thơm đặc trưng của mùi tàu và hành hoa. Thương hiệu bắt nguồn từ làng Vân Cù, Nam Định với nhiều quán ở Hà Nội như Cổ Điệp, Cổ Chiêu, Cổ Cử vẫn giữ được bí quyết gia truyền. Ngoài tái miết còn có phở chín, phở tái lăn đáp ứng sở thích của nhiều thực khách. Phở Cổ mang đến hương vị khác biệt so với phở Hà Nội truyền thống, nhấn mạnh vào vị ngọt đậm của nước dùng và kỹ thuật chế biến thịt bò độc đáo, tạo nên sức hút riêng biệt tại Hà Nội. Một bát phở cung cấp năng lượng và dưỡng chất đa dạng như protein, carbohydrate, chất béo, chất xơ cùng các vitamin, khoáng chất với khoảng 350 đến 450 calo, giúp xây dựng cơ bắp, phục hồi chức năng và bổ sung nước, khởi đầu ngày mới hiệu quả, phục hồi cơ thể. Rất là nhiều thịt bò và sợi phở thì rất là mềm mịn. Protein dồi dào từ thịt bò, gà và nước dùng ninh xương, quan trọng cho cơ bắp và mô. Carbohydrate cung cấp năng lượng từ bánh phở, giúp nạp lại glycogen sau vận động. Chất béo và khoáng chất, nước dùng tốt cho xương khớp, gừng chống viêm, rau thơm cung cấp vitamin, chất chống oxy hóa. Chất xơ tăng cường tiêu hóa, hỗ trợ kiểm soát cân nặng. Một bát phở trung bình có khoảng 350 đến 450 calo, có thể thay đổi tùy loại thịt và nguyên liệu. Nước dùng phở thường chứa nhiều natri. Chỉ một bát có thể chiếm gần một nửa khuyến nghị hàng ngày 2,3 gram, dễ gây tăng huyết áp nếu ăn quá nhiều. Phở Cổ nổi bật nhờ hương vị thơm ngon, đậm đà, nước dùng ngọt thanh từ xương ninh kỹ và gừng, bánh phở dai mềm đặc trưng của Nam Định, cùng bí quyết gia truyền và sự phát triển đa dạng của nhiều quán ăn, tạo nên thương hiệu gia tộc phở lâu đời ở Hà Nội. Điểm nhấn là sự kết hợp tinh tế giữa thịt bò, hành, rau mùi và cách chế biến riêng biệt, khiến phở Cổ trở thành món ăn được yêu thích. Dù là gia truyền, các quán phở Cổ ở Hà Nội có nhiều biến tấu như Cổ Điệp, Cổ Chiêu, Cổ Cử, nhưng vẫn giữ được tinh thần chung, người nấu có sáng tạo riêng. Nhiều người trong họ hoặc học trò cũ được truyền nghề, giúp thương hiệu phở Cổ lan tỏa và phát triển mạnh mẽ tại Hà Nội, dù có thể khác biệt ở từng quán. Nhiều quán cam kết đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm và nguyên liệu tươi ngon, đáp ứng thị hiếu ngon bổ rẻ. Phở Cổ mang ý nghĩa văn hóa sâu sắc, là biểu tượng của dòng họ Cổ ở làng Vân Cù, Nam Định, nơi khởi nguồn nghề phở gia truyền, thể hiện tính chất gia tộc, sự di cư và phát triển của ẩm thực Việt, lan tỏa tinh hoa Việt Nam và trở thành một di sản văn hóa gắn liền với hồn cốt của phở Nam Định và phở Hà Nội. Phở Cổ và rộng hơn là phở Việt đã trở thành quốc hồn quốc túy, đại sứ văn hóa Việt Nam ra thế giới, được công nhận trên các từ điển quốc tế. Phở Cổ hấp dẫn thực khách bởi hương vị truyền thống Nam Định, sự khéo léo trong chế biến và câu chuyện về gia tộc họ Cổ đã tạo nên một thương hiệu phở đặc sắc phổ biến ở Hà Nội. Tóm lại, phở Cổ không chỉ là một món ăn mà còn là câu chuyện về dòng họ, về sự di cư, về cách một món ăn trở thành biểu tượng văn hóa, gắn kết cộng đồng và lan tỏa bản sắc Việt Nam. Chính bởi những lý do trên, phở Cổ tuy không phải là món ăn ngon nhất đất Hà Thành, nhưng lại là món ăn được nhiều người dân nơi đây yêu thích và các hàng quán mọc lên như nấm. Trải qua gần một thế kỷ hình thành và phát triển, những người con họ Cổ ngày nay đã đưa thương hiệu phở Cổ trở thành một cái tên quen thuộc đối với nhiều người dân Hà Thành. Xét về mặt ẩm thực, chỉ cần đi quanh Hà Nội, người ta cũng thỏa sức nếm thử đủ mọi loại đặc sản trên khắp các địa danh vùng đất hình chữ S. Phở Cổ, một món ăn nước tiếng của vùng quê Nam Định, cũng là một trường hợp như thế. Nếu các bạn có dịp ghé qua số 4 Thụy Khuê, Tây Hồ, Hà Nội thì đừng quên thưởng thức ngay một bát phở Cổ chính hiệu nhé. Các bạn nhớ đăng ký kênh, like và share để nhận được những video mới nhất của mình nha. Xin chào tất cả các bạn.